người hàng xóm, mặt sao nhăn nhó cồn cào. Mùa xuân đến rồi, mời cô chú anh chị ơi giận nhau làm chi ngày năm mới. Một năm tê chi lại ghé thăm một lần lãng phí, chất nhau để làm gì, chuyện cũ mình bỏ qua qua. Tay tay cùng cười lên ha ha, cho đời thêm ngàn vạn câu ca, mừng xuân đến với mọi người. Chuyện cũ mình bỏ qua qua, tay tay cùng cười lên ha ha, cho đời thêm ngàn vạn câu ca, mừng xuân đến với mọi người. Chuyện cũ mình bỏ qua. Xuân năm nay đã đến rồi em ơi, xuân đến rồi. Người người bên nhau tạm biệt năm cũ qua, xuân niềm vui về khắp bên mọi nhà. Xuân năm nay đến. Đón chào năm 2023 ngày hôm nay, nhà thơ Thế tổ chức một cái buổi hội xuân để lấy tinh thần cho 2023 được thuận lợi. Thì thay mặt cho ban tổ chức, tôi tuyên bố khai mạc hội xuân 2023, chúc cho tất cả chúng ta gặp nhiều may mắn, vạn sự bình an, tấn tài tấn lộc. Chúc cho hội xuân của chúng ta thành công rực rỡ. Xin chân thành cảm ơn. Oh,
thì và nhạc đâu cũng được. Đội nào uống xong trước là đội chiến thắng. Và giải nhất sẽ thuộc về đội nào chúng ta sẽ được quyết sống như vui nữa. Chúng ta nhá. Xin nhạc quay lại trước rồi không? Nhạc quay lại trước rồi. Đấy ngồi trong cái này này. Đây em bảo em này. Anh này nút như này. Anh này nút như này. Sau cho các năm qua tôi đã làm gì? Ở nhà anh có trò chơi nào bao giờ? Ở nhà anh có hay mút chưa? Có. Ở nhà mút có khó không mày? Cái trò chơi mút chữa này nó có tuyệt vời lắm. Cảm nghĩ của anh như nào? Vâng, xin chào tất cả anh chị ạ. Em xin tự giới thiệu, em tên là Mai. Hiện nay em đang bán hàng ở đội Vinamilk ạ. Chuyện chiến là xa lắm. Thì với cảm nhận của em về trò chơi mút chữa này, em thấy rất tuyệt vời ạ. Vì thường thường ở nhà em cũng mút vận suốt. Dù là có khó hơn không mút tôi, nhưng em sẽ cố gắng. Nụ cười vẫn nở trên môi, thành công thất bại chỉ là chuyện năm cũ thôi. Đón chào năm qua tôi có được gì sau những lần sống chơi? Năm qua tôi có được gì sau những bước chân rời bờ? Năm qua tôi có được gì sau những lần chia tay? Năm qua tôi có được gì sau những phút say quay lại? Giờ là lúc nhìn lại xa một năm đã trôi qua. Buồn vui thế nào, có giận hờn có thứ tha, hài lòng hay thất vọng, chuyện thành đơn hay vẫn ngây ngô như lúc ban đầu. Dù là như thế nào, dù mọi điều đã có ra sao, chỉ cần mỗi ngày một nụ cười vẫn nở trên môi. Thành công thất bại chỉ là chuyện năm cũ thôi. Đón chào năm mới. Sau những bước chân rồi bời, năm qua tôi có được gì sau những lần chia tay? Và năm qua tôi có được gì sau những phút giây quay lại? Giờ là lúc nhìn lại xem một năm đã trôi qua. Buồn với thế nào, giờ không có thứ tha, hài lòng hay thất vọng, trưởng thành hơn hay vẫn ngây ngô như lúc ban đầu. Dù là như thế nào, dù mọi điều đã có ra sao, chỉ cần ngoảnh lại một nụ cười vẫn nở trên môi. Thành công thất bại chỉ là chuyện năm cũ thôi. Đón chào năm mới. Vậy là hết một năm bao buồn bề với trái tim. Đây là đội hai thì tôi vẫn là đội hai thì được cái gọi là màu sắc đậm bởi cái nhìn đơn như là một tí. Năm nay tôi sẽ làm gì cho người nâng đỡ tôi? Và năm nay tôi sẽ làm gì cho những mối quen thân tình? Tay nhau
chuyện của mình bỏ qua, chuyện của mình bỏ qua. Biết tận hồng vui biết cho một năm mới luôn tươi cười ha ha ha. Bỏ qua chuyện mình cũ mình quên bỏ đi mình đã la la la. Không có nghĩa lý gì mà hôm nay là cái thằng tưởng muốn với công ty